Bạn có biết lực lượng lính đánh thuê mạnh nhất trên thế giới là đội nào không? Bạn nghĩ chiến tranh chỉ là chuyện giữa các quốc gia. Thật ra phía sau còn có bóng dáng của rất nhiều nhóm lính đánh thuê. Họ không phải là quân chính quy, nhưng làm việc còn chuyên nghiệp hơn cả quân đội chính quy. Họ làm việc bằng tiền, gặp nhiệm vụ khó nhằn thì phải trả thêm tiền. Những nhóm lính đánh thuê này phân bố khắp thế giới. Có nhóm trở thành lực lượng ngầm của một số cường quốc. Có nhóm có tới hàng vạn nhân sự, thậm chí mở rộng thành chuỗi toàn cầu. Trong video này, chúng ta sẽ tìm hiểu về 5 lực lượng lính đánh thuê hàng đầu và nổi tiếng nhất thế giới. Xem bạn biết được bao nhiêu trong số này. Thứ 5, Executive Firm. Nói đến ai là người đầu tiên biến lính đánh thuê thành một công ty hoạt động có tổ chức, Executive Firm của Nam Phi phải đứng đầu. Tiền thân của lực lượng này là Trung đoàn 32 thuộc quân đội Nam Phi. Vào thời kỳ cuối chiến tranh lạnh, Trung đoàn 32 của Nam Phi bị giải thể, rất nhiều cựu binh không cam chịu về hưu. Vì vậy vào năm 1993, họ thành lập công ty quân sự này. Đừng coi đó là doanh nghiệp dân sự. Họ làm việc vô cùng chuyên nghiệp, từ lực lượng tác chiến đến trinh sát, từ hậu cần, tình báo đến hỗ trợ trực thăng đều đầy đủ. Được xem như giải pháp toàn diện cho chiến trường. Trận chiến nổi tiếng nhất của họ là vào năm 1995 khi họ hỗ trợ chính phủ Sierra Leone đánh bại lực lượng phiến quân Mặt trận Cách mạng Thống nhất (RUF). Lúc đó, quân chính phủ gần như không giữ nổi thủ đô, Liên Hợp Quốc cũng bó tay, vậy mà EO chỉ đưa hơn 300 người. Chỉ trong vài tháng đã đẩy lùi phiến quân vào rừng sâu, ổn định lại tình hình trong nước. Bạn thấy lợi hại không? Họ không phải tới để gìn giữ hòa bình, mà là để kết thúc chiến tranh, nhưng cũng vì quá mạnh, quá khó kiểm soát, nên họ nhanh chóng bị cộng đồng quốc tế chú ý. Cộng thêm việc chính phủ Nam Phi khi đó không muốn các tổ chức quân sự tư nhân hoạt động quá mạnh, EO cuối cùng buộc phải giải thể vào năm 1998. Tuy nhiên, mô hình hoạt động của họ kết hợp giữa tác chiến, quản lý kiểu công ty chi phí thấp nhưng hiệu quả cao đã ảnh hưởng trực tiếp đến các tập đoàn lính đánh thuê sau này như Blackwater và Magna. Nói EO là ông tổ của lính đánh thuê hiện đại cũng không sai, hơn nữa còn mở ra kỷ nguyên thương mại hóa chiến tranh. Thứ tư, quân đoàn Lê Dương Pháp, French Foreign Legion. Đừng để cái tên của họ đánh lừa bạn. Dù trên danh nghĩa là quân chính quy, nhưng thực chất đây là một đội lính đánh thuê hợp pháp, được tập hợp từ khắp nơi trên thế giới. Dù bạn có là tội phạm mới vượt ngục, chỉ cần vượt qua kỳ tuyển chọn và huấn luyện, Pháp sẽ lập tức cho bạn một thân phận mới, một bộ quân phục mới và một chiến trường mới. Còn nói về sức chiến đấu của quân đoàn Lê Dương, từ thời chiến tranh Napoleon cho đến các cuộc chiến chống khủng bố hiện đại, họ đã tham gia vô số trận chiến. Dù là tại chiến tuyến Verdun trong Thế chiến 1, giữa sa mạc Algeria hay vùng núi Afghanistan, chỉ cần nơi nào nước Pháp không muốn đưa lính chính quy đến chịu chết thì quân đoàn Lê Dương luôn là người xung phong đầu tiên. Những trận khốc liệt nhất đều do họ gánh vác. Điều quan trọng hơn cả là họ được huấn luyện vô cùng tàn khốc, kỷ luật nghiêm ngặt. Một khi đã khoác lên bộ quân phục ấy, bất kể bạn đến từ đâu, có quá khứ thế nào, đều phải tuân theo kỷ luật của quân đoàn. Không phục thì lập tức bị đuổi về nước. Những người có thể trụ lại đều là những kẻ lì đòn, ít nói nhưng cực kỳ cứng rắn. Ngày nay, quân đoàn Lê Dương vẫn hoạt động mạnh mẽ trong các lĩnh vực chống khủng bố và tác chiến đặc biệt là tại châu Phi và Trung Đông. Trong các cuộc xung đột quy mô nhỏ ở những khu vực đó, họ thường triển khai các đội đặc nhiệm nhỏ để tấn công chớp nhoáng, ra tay tàn nhẫn nhưng hiệu quả cực cao. Mặc dù quân đoàn Lê Dương không được coi là công ty lính đánh thuê điển hình, nhưng trong giới lính đánh thuê, vị thế của họ hoàn toàn không hề kém Blackwater hay Wagner. Đứng thứ 3, tập đoàn Wagner. Trong vài năm gần đây, cái tên Wagner chắc đã khiến bạn nghe đến phát chán rồi, đúng không? Dù là ở Syria hỗ trợ chính quyền hay đối đầu trực diện tại Ukraine, thậm chí ở các mỏ vàng vùng Trung Phi, đâu đâu cũng có bóng dáng của đội quân bóng ma này. Thực ra, Wagner không phải là một công ty dân sự theo nghĩa truyền thống, bề ngoài thì có vẻ độc lập, nhưng thực chất lại có vô số mối liên hệ với Bộ Quốc phòng Nga. Người sáng lập Wagner Prigozhin từng là đầu bếp riêng của Putin, sau đó lại trở thành chỉ huy bóng tối nổi tiếng nhất thế giới. Khoảng cách này đúng là quá lớn. Hơn nữa, phong cách chiến đấu của Wagner mang đậm màu sắc kiểu Nga, ưu tiên hỏa lực. Họ không chỉ ra chiến trường mà còn huấn luyện lực lượng vũ trang cho các chính quyền ở châu Phi, kiểm soát tài nguyên và xây dựng công trình phòng thủ. Nói trắng ra, đó là một mô hình kết hợp giữa quân sự, chính trị và lợi ích, một gói kinh doanh hoàn chỉnh. Mặc dù nội bộ Wagner đã rối loạn sau cái chết của người sáng lập, nhưng đội ngũ này chưa hề tan rã. Ngược lại, họ còn thâm nhập sâu hơn vào sức mạnh quân sự đối ngoại của Nga. Vì vậy, có thể nói họ là lính đánh thuê, nhưng quy mô hỏa lực và tham vọng của họ đã vượt xa khái niệm truyền thống. Là Blackwater thứ hai của thế giới, công ty Blackwater mới chính là người tiên phong thật sự của ngành lính đánh thuê hiện đại. Nếu nói rằng EO là tiền thân của ngành này, thì Blackwater chính là bên đã biến nó thành một hình mẫu của doanh nghiệp quân sự chính quy. Trong thời kỳ chiến tranh Iraq, họ gần như trở thành lực lượng đặc nhiệm ngoại biên của quân đội Mỹ tại Trung Đông. Khắp nơi đều có thể thấy những người mặc đồ đen, lái xe Hammer và trang bị vũ khí tận răng. Đó chính là lính Blackwater. Thực ra, Blackwater ban đầu được thành lập bởi các cựu binh thuộc lực lượng đặc nhiệm SEAL, mục tiêu rất rõ ràng, xây dựng một đội chiến thuật có thể triển khai nhanh chóng, chuyên xử lý các nhiệm vụ rủi ro cao và phục vụ riêng cho chính phủ. Họ phụ trách các nhiệm vụ như bảo vệ quan chức, hộ tống tài liệu tình báo, tiêu diệt khủng bố và các việc bẩn, và trang bị của họ không hề thua kém quân đội chính quy. Từ súng M4, MP5, ống nhìn đêm
cho đến trực thăng thứ gì cũng có. Tuy nhiên, Blackwater đã mang tiếng xấu chỉ sau một đêm vì vụ thảm sát ở Baghdad năm 2007. Trong một nhiệm vụ hộ tống, họ đã nổ súng giết chết 17 thường dân, gây ra làn sóng tranh cãi dữ dội. Sau đó, công ty nhiều lần đổi tên từ Blackwater thành xe, rồi đến Academy, nhưng con người thì vẫn vậy, chỉ có cái bảng hiệu là thay đổi mà thôi. Họ chính là hình mẫu tiêu biểu của các công ty quân sự tư nhân hiện đại, làm việc cực kỳ chuyên nghiệp, khả năng thực thi nhiệm vụ vô cùng mạnh mẽ, là lực lượng hỗ trợ bên ngoài quan trọng của hệ thống quân sự và tình báo toàn cầu. Có thể nói, chỉ cần bạn có tiền và nhiệm vụ không phạm pháp hoặc không ai giám sát thì Blackwater chính là tay đấm thuê tốt nhất bạn có thể tìm. Đứng đầu danh sách là tập đoàn G4S của Anh. G4S có lẽ là cái tên trông ít giống lính đánh thuê nhất trong danh sách này, bởi trên danh nghĩa, họ giống một công ty an ninh toàn cầu hơn, phạm vi hoạt động của họ cực kỳ rộng lớn, nhưng đừng để cái danh bảo vệ đánh lừa bạn. Công việc họ làm đều mang tính bán quân sự. Công ty này có hơn 500.000 nhân viên, phủ khắp hơn 90 quốc gia trên thế giới. Công việc thường ngày của họ bao gồm canh giữ nhà tù, áp tải hàng hóa giá trị, huấn luyện chống khủng bố và bảo vệ khu vực trọng yếu. Chỉ cần trả tiền, việc gì họ cũng nhận, đặc biệt là ở Trung Đông và châu Phi. Nhiệm vụ họ đảm nhận chẳng hề dễ hơn quân đội chính quy. Ưu thế lớn nhất của G4S là hoạt động hợp pháp, tuân thủ quy định và mang tính thương mại rõ ràng. Họ không gắn mác lính đánh thuê, nhưng bản chất công việc thì giống hệt Blackwater hay EO, chỉ khác là quy trình bài bản hơn, giấy tờ nhiều hơn và khách hàng cũng yên tâm hơn. Các chính phủ như Anh, Mỹ, Liên Hiệp Quốc hay những tập đoàn đa quốc gia, rất nhiều nhiệm vụ đều sẵn sàng giao cho họ đảm nhận, dù họ không trực tiếp ra chiến trường tiền tuyến, nhưng lại gánh vác phần lớn nhiệm vụ an ninh ngoại vi, canh gác, thu thập tình báo và hỗ trợ hậu cần. Họ chính là chiến binh vô hình trong các cuộc chiến hiện đại, thậm chí có thể nói họ là đội quân hậu cần thép của thời chiến mới, cũng như làn danh xám giữa chiến tranh và hòa bình. G4S giờ đây không chỉ là một tổ chức lính đánh thuê, mà họ đã trở thành một lực lượng quân sự toàn cầu hóa, hợp pháp và chuyên nghiệp theo mô hình dịch vụ. Nếu bạn cần một đội ngũ có thể mặc vest đi học, nhưng cũng có thể khoác áo giáp, mang súng ra chiến trường, thì chỉ có họ mới làm được điều đó. Suy cho cùng, nghề lính đánh thuê ngày nay đã không còn là hình ảnh anh hùng đơn độc như trong phim ảnh. Lính đánh thuê thời hiện đại được trang bị vũ khí tối tân, có thế lực chống lưng, thông thạo tình báo và đàm phán, thậm chí còn có thể trở thành doanh nhân chiến trường nổi tiếng trên mạng. Có người cho rằng họ là công cụ của những kẻ buôn chiến tranh, nhưng cũng có người nói họ là người cân bằng trong thời loạn. Dù quan điểm có khác nhau, thì sự tồn tại của những lực lượng đánh thuê này đã thay đổi sâu sắc hình thái của chiến tranh hiện đại.